cả nước hơn 34.000 F0, Hà Nội ca tích lũy từ đầu mùa dịch cao nhất. Ngày 9 tháng 4, cả nước có 34.140 ca COVID-19 mới. Từ đầu mùa dịch đến nay, số mắc mới tích lũy tại Hà Nội cao nhất nước với hơn 1,5 triệu ca, tiếp đó là thành phố Hồ Chí Minh, Nghệ An, Bình Dương, Bắc Giang. Tính từ 16 giờ ngày 8 tháng 4 đến 16 giờ ngày 9 tháng 4, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 34.140 ca nhiễm mới. Trong đó 2 ca nhập cảnh và 34.138 ca ghi nhận trong nước, giảm 5.195 ca so với ngày trước đó tại 63 tỉnh, thành phố, trong đó có 10.715 ca trong cộng đồng. Hà Nội tiếp tục dẫn đầu cả nước, dù số ca mắc mới trong ngày giảm sâu còn 2.202 F0, tiếp đó là Bắc Giang, 1.956, Nghệ An, 1.656, Phú Thọ, 1.652, Yên Bái, 1.608, Lào Cai, 1.544, Đắk Lắk, 1.210. Bắc Cạn, 1.118, Quảng Ninh, 1.097, Quảng Bình, 1.037, Lạng Sơn, 990, Tuyên Quang, 959, Vĩnh Phúc, 954, Thái Bình, 931, Hải Dương, 820, Thái Nguyên, 793, Bắc Ninh, 720, Cao Bằng, 708. Thành phố Hồ Chí Minh, 636, Lâm Đồng, 601, Hà Giang, 589, Hưng Yên, 538, Sơn La, 520, Bình Dương, 489, Hà Nam, 456, Lai Châu, 454, Vĩnh Long, 450, Hà Tĩnh, 445, Bình Định, 430, Nam Định, 410, Quảng Trị, 408, Gia Lai, 395, Hòa Bình, 383, Ninh Bình, 359, Bình Phước, 356, Đắk Nông, 348, Tây Ninh, 332, Quảng Ngãi, 322, Điện Biên, 309, Bến Tre, 283, Đà Nẵng, 281, Cà Mau, 278, Thừa Thiên Huế, 251, Quảng Nam, 251, Phú Yên, 236, Thanh Hóa, 226, Bà Rịa, Vũng Tàu, 197, Hải Phòng, 132, Khánh Hòa, 119, Kiên Giang, 116, Long An, 94, Bình Thuận, 90, An Giang, 88, Trà Vinh, 87, Bạc Liêu, 67, Ninh Thuận, 36, Kon Tum, 27, Sóc Trăng, 23, Cần Thơ, 22, Đồng Nai, 21, Đồng Tháp, 15, Hậu Giang, 10, Tiền Giang, 3. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó. Hà Nội, -695, Bắc Giang, -546, Yên Bái, -507, các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó. Lâm Đồng, +601, Hồ Chí Minh, +193, Bình Dương, +187, trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua, 46.131 ca ngày, kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 10.169.929 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 110 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 102.850 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.162.185 ca, trong đó có 8.494.715 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.520.081, Thành phố Hồ Chí Minh 601.116, Nghệ An 413.646, Bình Dương 381.381, Bắc Giang 372.998. Về tình hình điều trị, trong ngày có 41.857 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 8.497.532 trường hợp. Số bệnh nhân đang thở oxy là 1.551 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ 1.070 ca, thở oxy dòng cao HFNC 237 ca, thở máy không xâm lấn 41 ca, thở máy xâm lấn 201 ca, ECMO 2 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 8 tháng 4 đến 17 giờ 30 phút ngày 9 tháng 4 ghi nhận 26 ca tử vong tại Đắk Lắk, 7 ca trong 2 ngày, Đồng Nai 4, Bạc Liêu 2, Kiên Giang 2, An Giang 1, Bắc Cạn 1, Bình Dương 1, Bình Phước 1, Cà Mau 1, Cao Bằng 1, Đồng Tháp 1, Hà Tĩnh 1, Hậu Giang 1, Lạng Sơn 1, Vĩnh Long 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 33 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 42.794 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Đến nay, ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới, so với châu Á.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á. Xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 8 tháng 4 có 216.244 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 208.460.812 liều.